Các con thân mến, hôm nay cô rất vui khi được hướng dẫn các con tìm hiểu môn khoa học lớp 4. Tiết học ngày hôm nay, chúng ta cùng học bài 41-42, âm thanh và sự lan truyền của âm thanh. Để bắt đầu tiết học, cô trò mình cùng nhau khởi động qua bài hát Con chim non của tác giả Nguyễn Ngọc Toàn. Chúng mình cùng nhìn lên màn hình và hát theo nhé. Để bắt đầu tiết học, cô trò mình cùng nhau khởi động qua bài hát Con chim non của tác giả Nguyễn Ngọc Toàn. Chúng mình cùng nhìn lên màn hình và hát theo nhé. Con chim non trên cành hoa hát véo von, em yêu chim, em mến chim, vì mỗi lần chim hát em vui. Chim ơi chim đừng bay, hát nữa đi, em yêu chim, em mến chim, vì mỗi lần chim hát em vui. Con chim non trên cành hoa hát véo von, em yêu chim, em mến chim, vì mỗi lần chim hát em vui. Chim ơi chim đừng bay, hát nữa đi, em yêu chim, em mến chim, vì mỗi lần chim hát em vui, vì mỗi lần chim hát em vui. Các con vừa nghe xong bài hát Con chim non. Bài hát rất hay phải không các con? Vậy nhờ đâu ta nghe được bài hát đó? Bài học hôm nay cô cùng các con tìm hiểu về điều đó nhé. Cô mời các con vào hoạt động 1, tìm hiểu các âm thanh xung quanh ta. Mời các con quan sát hình 1 trong sách giáo khoa trang 82 và các con tưởng tượng xem, nếu như mình cùng bố mẹ đang đi trên vỉa hè kia, thì mình sẽ nghe được những âm thanh nào ở xung quanh. Có rất nhiều âm thanh xung quanh ta phải không các con? Hàng ngày, hàng giờ, tai ta nghe được rất nhiều các âm thanh phải không nào? Nếu như các con cùng bố mẹ đang đi trên vỉa hè kia, thì các con sẽ nghe thấy tiếng nổ của động cơ ô tô, xe máy, tiếng bước chân đi lại, tiếng chim hót, tiếng kêu của chú khỉ và cả tiếng nói chuyện của các thành viên trong gia đình mình nữa phải không nào? Các con thấy đấy, có rất nhiều loại âm thanh xung quanh ta. Vậy các con hãy phân loại những âm thanh nghe được hàng ngày theo các nhóm sau. Nhóm thứ nhất, những âm thanh nào nghe thấy do con người gây ra. Nhóm thứ hai, những âm thanh nào thường nghe được trong tự nhiên. Nhóm thứ ba, những âm thanh nào thường nghe được vào ban ngày. Nhóm thứ tư, những âm thanh nào thường nghe được vào ban đêm. Các con suy nghĩ và sắp xếp vào các nhóm thích hợp nhé. Sau đây các con cùng theo dõi nào. Ở nhóm thứ nhất, âm thanh nghe thấy do con người gây ra có thể là tiếng nói, tiếng hát, tiếng khóc của trẻ em, tiếng cười, tiếng động cơ. Những âm thanh thường nghe được trong tự nhiên là tiếng gà gáy, tiếng chim hót, tiếng gió thổi. Những âm thanh thường nghe được vào ban ngày, tiếng nói, tiếng hát, tiếng cười, tiếng động cơ, tiếng trống trường, tiếng đàn, tiếng mở sách, tiếng bước chân. Những âm thanh thường nghe được vào ban đêm là tiếng dế kêu, tiếng ếch kêu, tiếng côn trùng kêu, và còn rất nhiều âm thanh nữa phải không nào? Từ bài tập ở trên, ta thấy có rất nhiều âm thanh xung quanh ta. Đó là âm thanh do con người tạo ra. Âm thanh nghe được vào ban ngày. Âm thanh nghe được vào ban đêm.
âm thanh có trong tự nhiên. Hàng ngày, hàng giờ, tai ta nghe được rất nhiều những âm thanh đó. Vậy, làm thế nào để các vật phát ra âm thanh? Cô cùng các con chuyển sang hoạt động 2 nhé. Các cách làm vật phát ra âm thanh. Cô mời các con quan sát hình 2 trong sách giáo khoa. Khi cô để nguyên cái ống bơ, viên sỏi, cái thước thì chúng tự phát ra âm thanh không? Không, phải không các con? Bây giờ, các con hãy bỏ vài viên sỏi vào cái ống bơ và lắc nhẹ xem nó có phát ra âm thanh không nhé. Hoặc các con hãy lấy cái thước kẻ, gõ nhẹ vào bàn học xem nó có phát ra âm thanh không. Các con thấy thế nào? Chúng có phát ra âm thanh phải không? Vậy, vật có thể phát ra âm thanh khi con người tác động vào chúng. Vật có thể phát ra âm thanh khi chúng có sự va chạm với nhau. Cô mời các con quan sát hình 3 trong sách giáo khoa và cùng cô vào hoạt động 3. Thực hành. Khi rung động các vật phát ra âm thanh. Cô rắc ít vụn giấy lên mặt trống, gõ trống và quan sát mặt trống có rung động không nhé. Khi rắc vụn giấy lên mặt trống mà không gõ thì mặt trống không rung, các vụn giấy không chuyển động. Khi rắc vụn giấy lên mặt trống và gõ lên mặt trống, ta thấy mặt trống rung lên, các vụn giấy chuyển động nảy lên và rơi xuống vị trí khác khi trống kêu. Khi cô gõ mạnh hơn thì các vụn giấy chuyển động mạnh hơn, trống kêu to hơn. Bây giờ các con hãy đặt tay vào cổ như hình 4 trong sách giáo khoa và nói câu, khoa học thật lý thú. Các con thấy cảm giác ở tay thế nào? À, khi nói, dây thanh quản ở cổ rung lên, và âm thanh tiếng nói được phát ra đúng không nào? Ta thấy khi phát ra âm thanh thì mặt trống, thanh quản đều rung lên. Vậy, âm thanh là do các vật rung động tạo ra. Khi sự rung động ngừng, thì âm thanh sẽ mất. Để biết được âm thanh lan truyền qua những môi trường nào, các con hãy cùng tìm hiểu qua hoạt động 4, sự lan truyền âm thanh. Mời các con quan sát và đọc thí nghiệm sau để dự đoán kết quả. Thí nghiệm 1. Đặt phía dưới trống một cái ống bơ, miệng ống được bọc ni lông và trên có rắc một ít vụn giấy, như hình vẽ sau đó gõ trống. Các con hãy dự đoán xem điều gì sẽ xảy ra. Các con ạ, khi gõ trống thì mặt trống rung, làm cho không khí xung quanh cũng rung động. Khi rung động lan truyền tới miệng ống, sẽ làm cho tấm ni lông rung động và làm cho các mẩu giấy chuyển động. Tương tự như vậy khi rung động lan truyền tới tai, sẽ làm màng nhĩ rung động, nhờ đó ta có thể nghe được âm thanh. Vậy qua thí nghiệm vừa rồi chúng mình cùng kết luận. Âm thanh lan truyền qua không khí, nhờ sự lan truyền qua không khí mà chúng ta có thể nghe tiếng còi xe, tiếng nhạc, tiếng cô giảng bài, tiếng trống trường. Mời các con cùng đến với thí nghiệm 2. Đặt một chiếc đồng hồ đang kêu vào túi ni lông, buộc chặt túi lại rồi thả vào chậu nước, áp một tai vào thành chậu, tai kia được bịt lại. Các con dự đoán xem, có nghe được chuông đồng hồ không? Chắc hẳn các con đều có câu trả lời rồi phải không nào? Chúng ta nghe rõ tiếng chuông đồng hồ phải không? Vậy thí nghiệm trên cho ta thấy rằng, âm thanh có thể lan truyền qua thành chậu, truyền qua nước, hay nói đầy đủ hơn, âm thanh lan truyền qua chất lỏng. Giờ cô mời các con cùng chuyển sang thí nghiệm tiếp theo nhé. Thí nghiệm 3, con hãy áp một bên tai xuống bàn, bịt tai kia lại rồi dùng thước gõ xuống mặt bàn. Con có nghe thấy gì không? Các con sẽ nghe thấy tiếng thước gõ xuống mặt bàn đúng không nào? Vậy ta kết luận, âm thanh lan truyền qua chất rắn. Vậy, qua 3 thí nghiệm trên, ta rút ra được kết luận. Âm thanh lan truyền qua môi trường, không khí, chất lỏng, chất rắn. Khi các con mở nhạc, sau đó đi ra sang nguồn âm, con có nhận xét gì về sự thay đổi của âm thanh? Chắc hẳn các con cũng để ý thấy rằng, khi con mở nhạc, nếu con đứng gần nguồn âm là chiếc loa hoặc tivi đang bật nhạc đó, con sẽ nghe thấy tiếng nhạc rõ hơn. Sau đó nếu con đi ra sang nguồn âm, thì tiếng nhạc con nghe được sẽ nhỏ dần đi, đúng không nào?
Vậy các con nhớ nhé, âm thanh sẽ yếu dần đi khi lan truyền ra xa nguồn âm. Các con đã rất chăm chú theo dõi bài học rồi. Vậy vận dụng các kiến thức đã học, các con trả lời câu hỏi ở phần đố vui sau đây nhé. Chúng ta cùng đến với câu 1. Vật phát ra âm thanh khi nào? A. Khi vật đứng yên. B. Khi uốn cong vật. C. Khi vật rung động. D. Khi vật bị nung nóng. Các con có 10 giây để suy nghĩ và lựa chọn đáp án. 10 giây bắt đầu. Đã hết thời gian rồi. Các con ạ, vật phát ra âm thanh khi vật rung động, vậy đáp án C là đáp án đúng. Chúng mình cùng chuyển sang câu 2. Âm thanh lan truyền qua môi trường nào? A. Không khí. B. Chất lỏng. C. Chất rắn. D. Cả ba ý trên. 10 giây suy nghĩ bắt đầu. Đã hết thời gian rồi. Các con đã lựa chọn được đáp án chưa? Các con ạ, chúng ta biết rằng âm thanh lan truyền qua môi trường không khí, chất lỏng, chất rắn. Vậy ở câu này, đáp án đúng là ý D, cả ba ý trên. Các con thân mến, bài học hôm nay của chúng ta đến đây là hết rồi. Xin cảm ơn các con đã tham gia vào bài học. Tạm biệt các con. Hẹn gặp lại các con trong những bài học sau.